Vì vậy nhưng những cái đó mình phải đầu tư ngay lập tức là đồ xịn ngay từ đầu luôn, để chúng ta sau này không có phải thay tới thay lui mất công lắm. Rồi hạng mục thứ hai theo Jess là nên đầu tư, đó là tất cả những cái phòng tắm ở trong nhà. Phòng tắm là nơi mà Jess cảm thấy mọi người hay bị lôi ra sửa đó, sửa ống nước rồi sửa chống thấm, lột gạch rồi các kiểu. Chúng ta hãy đầu tư thẳng vào nó. Thứ nhất, lại một lần nữa là câu chuyện về tay nghề thợ. Người thợ của chúng ta phải tạo đủ độ dốc để nước thoát, phải cung cấp và lắp đặt đúng tiêu chuẩn của các đường cấp thoát nước, phải lát gạch đẹp. Tất cả những thứ như vậy nó sẽ tạo thành cho các bạn một cái nhà tắm có chất lượng cao. Phòng tắm là cái nơi mà cũng xảy ra nhiều cái tai nạn, vì vậy nên các bạn phải lưu ý kế cho nó công năng lưu thông được tốt, rồi cái bề mặt và lát sàn không có được quá trơn. Những cái thứ nhỏ nhỏ như vậy á, các bạn ngay từ đầu đầu tư công sức và tiền bạc cho nó thì sau này các bạn đỡ mệt rất là nhiều.